Mở đầu bộ phim là cảnh một cô gái trẻ đang tìm cách trốn chạy trước một thứ gì đó đáng sợ. Cô gái sau một lúc mò mẫm trong bóng tối, cuối cùng đã tìm thấy lối ra. Thế nhưng chưa kịp thở phào nhẹ nhõm, bất ngờ trước mặt cô xuất hiện một gã sát nhân đeo mặt nạ. Hắn không để cô gái kịp nói gì, liền cầm dao chém chết cô ngay lập tức. Chuyển cảnh vào một tuần sau, nhân vật chính gồm một nhóm bạn trẻ 5 người. Trong đó nữ chính tên là Clover, bạn trai cũ của cô, Mark, cô bạn người châu Á Megan. Cuối cùng là cặp đôi đang yêu nhau, Abel và Nina. Chuyến đi lần này của cả nhóm chính là để tìm cô em gái mất tích của nữ chính. Cô gái tên là Melanie, đã đi khỏi nhà từ 2 tuần trước, đến nay vẫn chưa liên lạc được. Trùng hợp thay, đó cũng chính là cô gái ở đầu phim. Cả nhóm sau một chặng đường dài, đã ghé vào một cửa hàng ở trạm xăng để mua cà phê. Clover đến hỏi ông chủ tiệm rằng có thấy em gái cô đi ngang qua đây không. Người đàn ông nhận ra ngay vấn đề, liền bảo rằng khu vực này có rất nhiều người mất tích trước đây. Tất cả họ đều có một điểm chung, đó là đi đến một nơi gọi là thung lũng Glore. Nghĩ rằng em gái mình cũng đã đến đó, Clover không suy nghĩ, bèn cùng cả nhóm lên xe và tiến thẳng đến địa điểm trên. Họ đi sâu vào khu rừng, xung quanh trời mưa càng lúc càng nặng hạt. Clover lo rằng đi tiếp sẽ gặp nguy hiểm, nên bèn bảo cậu bạn Abel quay trở lại. Thế nhưng cậu ta dù đã quay đầu xe nhiều lần, nhưng vẫn không tìm thấy được lối ra. Trong lúc đang hoang mang, bỗng chiếc xe chạy đến một bãi đất trống nằm giữa khu rừng. Cả nhóm bất ngờ khi thấy cơn mưa chỉ rơi ở xung quanh, mà không thể tới được chỗ này, giống như có một hàng rào vô hình. Ở giữa bãi đất trống là một ngôi nhà khang trang, bọn họ không suy nghĩ liền đi vào trong. Ngôi nhà dường như đã bị bỏ hoang từ lâu. Trên bàn có một cuốn lịch ghi ngày 24 tháng 10 năm 1998. Nina nhìn thấy trên tường có đặt một chiếc đồng hồ cát. Trên bàn còn có một quyển sổ tay, ghi lại tên những vị khách đã ghé qua nơi này. Nina bất ngờ khi trong đó có tên Melanie, đứa em gái mất tích của Clover. Thậm chí cô gái còn ghi tên mình hơn 10 lần liên tiếp. Lúc này ở chỗ Abel, đi vào căn phòng bên trong thì phát hiện một tấm bảng, dán đầy hình chân dung của những người bị mất tích. Cậu ta giật mình khi thấy có cả ảnh của Melanie. Dường như cô gái đã thật sự ghé qua ngôi nhà này trước đây. Lúc này ở ngoài sân, Clover đang nhìn vào khu rừng, bỗng phát hiện một bóng người lướt ngang qua. Tưởng rằng đó là em gái, cô không suy nghĩ liền lập tức chạy vào đó. May mắn cậu bạn Mark trong nhóm đã kịp thời nhìn thấy, bèn vội đuổi theo lôi cô gái quay trở lại. Cả hai nhìn xung quanh thì phát hiện trời đã tối từ lúc nào. Đi vào trong nhà, Clover được cả bọn kể về cuốn sổ ghi tên em gái cô, cũng như bức ảnh chụp thông báo mất tích của cô ấy. Clover bảo rằng lúc nãy đã nhìn thấy ai đó như em gái mình, lướt ngang qua trong khu rừng. Trong lúc đang nói chuyện, Nina bỗng phát hiện chiếc đồng hồ cát trên tường, lúc này đã bị ai đó lật ngược lại. Chưa hiểu chuyện gì thì bên ngoài vang lên tiếng xe nổ máy. Cả đám chạy ra thì phát hiện có ai đó đã lấy xe của bọn họ. Nhưng kẻ đó chỉ ngồi im trên xe mà không có ý định bỏ trốn. Clover quyết định cùng Mark và Megan đi xung quanh tìm điện thoại để liên lạc ra bên ngoài. Cả ba sau đó đi xuống tầng hầm ngôi nhà. Mark cảm thấy lạ khi ở tầng hầm mà lại có cửa sổ. Clover tìm thấy được chiếc điện thoại bàn, nhưng chưa kịp vui mừng thì nhận ra nó không hoạt động. Lúc này ở tầng trên, Nina và Abel đang trông coi chiếc xe, bỗng nghe thấy tiếng động lạ phát ra từ nhà sau. Abel thấy vậy bèn một mình thử đi kiểm tra. Nina chờ một lúc lâu không thấy bạn trai quay lại, cũng một mình đi xuống nhà sau. Cô gái mò mẫm trong bóng tối, vừa tìm được công tắc mở đèn, thì đập vào mắt là một gã sát nhân đeo mặt nạ quái dị. Xác của Abel nằm gần đó, với cơ thể bị đứt lìa. Nina chỉ kịp hét lên một tiếng, âm thanh khiến ba người dưới tầng hầm nghe thấy. Mark thử lên kiểm tra, thì phát hiện xác cô gái nằm trên sàn, cùng gã sát nhân đứng kế bên. Cậu ta hoảng hốt bèn vội quay lại, bảo hai cô bạn tìm chỗ trốn. Gã sát nhân sau đó từ từ bước xuống tầng hầm. Mark tranh thủ lúc hắn không chú ý, đã chụp lấy cái ghế đập mạnh từ đằng sau, thế nhưng hắn hoàn toàn không có chút tổn hại nào. Cậu thanh niên chưa kịp làm gì, đã bị gã sát nhân đâm một nhát xuyên qua đầu, chết ngay lập tức. Cô bạn người châu Á Megan đang nấp trong tủ đồ, nhưng cũng không tránh khỏi số phận, liền bị hắn ta xông đến lôi ra ngoài, đập mạnh vào tường khiến cô gái tắc thở. Clover chớp thời cơ chụp lấy con dao trên bàn, đâm một nhát vào lưng gã sát nhân rồi bỏ chạy khỏi đó. Cô sau đó lao vào khu rừng, nhưng chưa đi được lâu, bỗng nhìn thấy một bóng người đứng trước mặt. Clover nhận ra đó là cô em gái mất tích của mình, nhưng chưa kịp vui mừng, một cây liềm từ đằng sau đâm xuyên qua bụng cô gái, khiến cô cũng bay màu theo nhóm bạn. Lúc này ở chỗ chiếc đồng hồ cát, khi vừa hoàn thành xong một vòng quay, ngay lập tức thời gian quay trở về vài tiếng trước. Cả nhóm sống lại nhưng ai nấy đều vô cùng kinh hãi, như thể vừa trải qua một cái chết đầy đau đớn. Bọn họ nhận ra mình vừa bị giết, nhưng bằng cách nào đó đã hồi sinh trở lại. Trên bức tường treo ảnh những nạn nhân mất tích, lúc này cũng đã có thêm ảnh của 5 người bọn họ. Nghĩ rằng tên sát nhân sẽ quay trở lại, Abel đề nghị cả nhóm lên xe rời khỏi đây. Thế nhưng chưa kịp đi, bỗng nghe thấy tiếng đập cửa bên ngoài. Bọn họ ra kiểm tra thì phát hiện cánh cửa đã bị mở toang từ lúc nào. Mark cùng Abel vội chạy đến đóng lại. Lúc này cô bạn Megan trong nhóm bỗng cảm thấy đầu óc choáng váng. Cô gái có chút khả năng tâm linh trong người, bảo rằng lần này mọi thứ sẽ còn tệ hơn. Vừa nói xong thì cơ thể bắt đầu co giật, như bị ai đó nhập vào người.
đèn căn nhà bỗng dưng vụt tắt. Khi nhìn lại thì Megan đã biến đâu mất. Cả đám đi vào căn phòng bên trong, thì thấy Megan đang đứng trước tấm bảng, chụp những nạn nhân mất tích. Cơ thể cô gái lúc này đang lơ lửng giữa không trung. Megan chỉ tay vào từng nạn nhân, sau đó giọng nói phát ra những tiếng kêu cứu thảm thiết. Cô gái bảo rằng đừng để nó vào nhà, rồi bất ngờ bị ai đó bẻ gãy cổ, chết ngay trước mặt đám bạn. Bọn họ sợ hãi vội chạy ra ngoài. Đột nhiên có tiếng đập cửa, kèm theo một giọng nói thảm thiết kêu cứu. Clover nhận ra đó là giọng em gái, định chạy đến mở cửa nhưng bị những người khác ngăn lại. Họ cho rằng đây có thể là một cái bẫy, nhưng cô gái không quan tâm, liền xông đến mở phăng cánh cửa. Bước ra bên ngoài nhưng lại không thấy ai. Trước mặt bọn họ xuất hiện một ngôi nhà kỳ quái, thứ mà hôm qua không hề có. Chưa hiểu chuyện gì, bất ngờ Clover bị một thế lực vô hình nào đó hất văng ra ngoài. Mark định cứu cô gái nhưng liền bị hất ngược vào nhà. Clover hét lớn kêu cứu, trước khi bị lôi vào ngôi nhà đối diện. Khi cô gái tỉnh lại, nhìn thấy xung quanh ngôi nhà có treo đầy những chiếc mặt nạ đáng sợ. Đằng góc tường có một bà lão đang ngồi xem tivi. Clover bước đến hỏi nhưng bà ấy không trả lời. Cô gái lo lắng bèn vội mở cửa định rời đi, nhưng phát hiện nó đã bị khóa. Chưa kịp làm gì, bất ngờ bà lão kia ngồi dậy, từ từ bước đến chỗ cô gái, nói rằng nếu cô không thể sống sót qua màn đêm, thì phải trở thành một phần của nó. Nói xong bà ta lao đến đè Clover xuống. Cơ thể bà lão nhanh chóng bị hóa thành tro, trong khi linh hồn bà ta lúc này đã nhập vào người cô gái. Một lát sau, Mark đã một mình đi qua ngôi nhà để tìm kiếm Clover. Trong khi cặp đôi Abel và Nina thì vội lên xe, định bỏ chạy khỏi đó. Thế nhưng khi vừa chạy qua khu rừng được một đoạn, bất ngờ trước mặt họ xuất hiện một sinh vật đáng sợ với cơ thể khổng lồ. Abel sợ hãi vội quay đầu xe trở lại. Cả hai định chạy vào nhà, nhưng vừa mở cửa, bất ngờ đã sát nhân đeo mặt nạ từ đâu xuất hiện, chém chết Abel ngay lập tức. Nina ngồi bên cạnh cũng không tránh khỏi số phận. Về phía Mark, sau một lúc tìm kiếm xung quanh ngôi nhà vẫn không thấy Clover đâu. Cậu ta bước lên lầu, phát hiện một căn phòng chứa đầy những con búp bê quái dị. Chưa kịp hiểu chuyện gì thì Clover bất ngờ lao đến từ đằng sau, cầm dao chém chết Mark ngay lập tức. Cô gái lúc này đã hoàn toàn bị điều khiển, nhanh chóng liền tiến thẳng ra ngoài. Nhưng bất ngờ gã sát nhân đeo mặt nạ từ xa lao đến, tông chiếc xe một phát vào người Clover, khiến cô chết ngay tại chỗ. Chiếc đồng hồ cát lại quay thêm một vòng, và bọn họ lại bắt đầu một vòng lặp mới. Lần này rút kinh nghiệm, cả nhóm đã dùng đồ vật chặn mọi cánh cửa và cố thủ bên trong nhà vệ sinh. Abel khát nước nên bèn lấy một cốc nước ở vòi rửa để uống. Megan cảm thấy lạ khi lần trước cô vào đây thì không hề có nước. Mặc dù vậy, cả nhóm do đang mệt mỏi nên ai nấy cũng đều xin một cốc nước. Megan nhận ra mặc dù được hồi sinh, nhưng càng lúc cơ thể họ càng trở nên tồi tệ hơn. Tóc và da của mỗi người đều bắt đầu biến đổi. Lúc này Abel cảm thấy trong người khó chịu. Cậu ta lên cơn ho dữ dội, và cả cơ thể bỗng dưng nổ tung trước mặt cả đám. Nina hoảng hốt không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Cô gái chưa kịp làm gì, thì cũng chịu chung số phận với cậu bạn trai. Ba người còn lại vội bỏ chạy ra ngoài. Bọn họ nhận ra thủ phạm chính là do nguồn nước. Vừa nói xong thì tới lượt cô bạn Megan. Tay chân cô gái lần lượt nổ tung, sau đó đến cả cái đầu. Clover sợ hãi liền nhờ Mark hãy giết chết cô, để bắt đầu một vòng lặp mới. Cậu ta định ra tay nhưng cuối cùng lại không thể. Mark sau đó cũng phát nổ ngay trước mặt Clover. Cô gái mệt mỏi nằm chờ số phận đến với mình. Bỗng có một người đàn ông bước đến, bảo rằng nếu cô cứ ở yên một chỗ, thì sẽ không thể nào thoát khỏi đây. Clover vừa nhận ra đó là gã đàn ông ở trạm xăng, thì cơ thể cô cũng nổ tung. Một vòng lặp mới lại bắt đầu. Lần này cả nhóm quyết định sẽ tìm cách giải mã bí mật của ngôi nhà kỳ quái này. Clover tìm dưới tầng hầm, phát hiện một xấp tài liệu cũ. Trong đó có cả ảnh của gã đàn ông cô gặp ở trạm xăng. Hắn ta tên là Alan Hill, một bác sĩ từng làm việc ở thị trấn này hơn 20 năm trước. Khi đó nơi này từng xảy ra một vụ tai nạn khai thác mỏ, khiến hơn 1.000 người chết. Nhà cửa xung quanh cũng bị lún sâu xuống lòng đất. Mark nhận ra lý do mà tầng hầm ngôi nhà này lại có cửa sổ, là vì trước đây nó từng nằm trên mặt đất. Nina bước đến mở cửa chính của căn hầm, nhìn thấy trước mắt là một đường thông đạo dài đằng đẵng, phía bên kia còn vọng lại những tiếng giống ghê rợn. Cô gái sợ hãi bèn đóng cửa lại không chút do dự. Sau một lúc tìm kiếm, Mark tìm thấy một cuộn băng cũ. Trong đó là đoạn video quay lại cảnh gã bác sĩ Hill đang thử nghiệm lên những nạn nhân của hắn. Sau nhiều lần chết đi sống lại, cơ thể của những người này bắt đầu dần biến đổi. Gã bác sĩ bảo rằng giới hạn của con người là 11 lần hồi sinh, trước khi mất hết lý trí, và hóa thành một sinh vật đáng sợ với cái tên Wendigo. Vừa xem xong thì giọng nói của gã bác sĩ bỗng vang lên trên bộ đàm gần đó. Thì ra hắn vẫn đang quan sát cả nhóm từ xa. Clover yêu cầu hắn thả bọn họ ra ngoài. Tuy nhiên gã bác sĩ bảo rằng, nếu muốn rời đi thì phải có một người hy sinh. Hắn muốn Clover đến gặp hắn ở khu rừng, hắn sẽ cho cô gặp lại em gái. Mặc cho cả nhóm khuyên ngăn, cho rằng đây là cái bẫy, thế nhưng Clover vẫn quyết định rời đi. Abel tranh thủ lúc đó, đã đề nghị ba người còn lại cùng cậu ta lên xe bỏ trốn. Nếu Clover ở lại nạp mạng thì 4 người họ có thể sẽ sống sót. Thế nhưng những người còn lại không đồng ý, họ không muốn đi nếu phải bỏ mặc lại ai đó trong nhóm. Abel tức giận chửi bới, nhưng liền bị Nina đâm một nhát vào ngực. Cô gái bảo Mark và Megan vào rừng tìm Clover,
còn cô sẽ ở lại đây để canh chừng cậu ta. Lúc này ở chỗ Clover đang đi thì bất ngờ đạp trúng một cái bẫy gấu, sau đó liền bị nó lôi đi mất. Đến khi Mark và Megan chạy đến, trước mặt họ xuất hiện lũ xác sống đáng sợ với cái tên Wendigo, những nạn nhân trước đây đã bị biến đổi. Cả hai sợ hãi bỏ chạy, nhưng Megan không may bị ngã, cơ thể đè lên một tấm kính sắp vỡ. Mark định cố với lấy tay cô gái, nhưng bất ngờ sinh vật kia đã đuổi đến, lập tức lao vào Megan khiến tấm kính vỡ thành từng mảnh. Mark không còn cách nào phải bỏ mặc lại cô bạn, trở thành mồi của lũ xác sống. Cậu ta sau đó đã kịp chạy đến chỗ Clover, cô gái lúc này vẫn còn bị kẹt trong cái bẫy gấu. Từ đằng xa một con xác sống khác xuất hiện, không ai khác chính là em gái Melanie bị mất tích. Mark chớp thời cơ liền kẹp chiếc bẫy gấu vào mặt cô ta, rồi cùng Clover tranh thủ bỏ chạy khỏi đó. Lúc này ở nhà, gã sát nhân đeo mặt nạ cũng đã xuất hiện. Nina cùng Abel đang bị thương, không thể làm gì ngoài việc hiến dâng mạng lần thứ 4 cho hắn. Lúc này chỉ còn lại Mark và Clover. Khi biết những người của mình khó lòng sống sót, cô gái quyết định sẽ tự vẫn, để bắt đầu lại một vòng lặp mới. Cô không muốn trốn thoát nếu như có bất kỳ ai phải ở lại. Clover sau đó nhờ Mark ra tay với mình. Cậu ta mặc dù rất đau lòng, nhưng vẫn thực hiện theo lời cô gái. Lúc này Melanie trong hình dạng xác sống cũng đã đuổi đến. Mark không chút suy nghĩ, liền há miệng uống vài giọt nước bị nhiễm bẩn, sau đó lao ra ngoài đối diện với sinh vật đáng sợ kia, trước khi cả cơ thể cậu ta nổ tung thành từng mảnh. Cứ thế những vòng lặp liên tục xảy ra, nhưng cả nhóm vẫn chưa tìm được cách để thoát khỏi nơi quỷ quái này. Cơ thể bọn họ cũng dần dần biến đổi, trở nên đáng sợ hơn trước. Clover nhận ra đây đã là lần thứ 13 cả nhóm được hồi sinh. Nếu đúng như những gì gã bác sĩ nói, thì có thể đây là lần cuối cùng của bọn họ. Bên ngoài ngôi nhà lúc này, quang cảnh cũng đã thay đổi, xuất hiện thêm nhiều ngôi mộ đáng sợ. Trong lúc đang nói chuyện, bỗng Clover nhận ra Megan không có mặt ở đó. Bọn họ vội chạy khắp nhà tìm kiếm, nhưng cũng không thấy cô gái đâu. Abel chợt nhớ ra những đoạn video cậu đã quay ở những vòng lặp trước đó. Sau khi kiểm tra, bọn họ bàng hoàng đã phát hiện, trong vòng lặp cuối cùng, Megan đã giả chết để đuổi theo dấu vết của gã bác sĩ Hill, định sẽ tìm ra nơi ẩn náu của hắn ta. Clover cho rằng nếu Megan hồi sinh trở lại, chắc hẳn cô gái đã bị gã bác sĩ bắt giam. Lúc này bên ngoài vang lên những tiếng giống đầy ghê rợn. Cả đám phát hiện lũ xác sống đang chuẩn bị tràn vào. Lần này bọn họ quyết định không trốn chạy nữa, mà sẽ tiến thẳng vào đường hầm bên dưới lòng đất, để tìm đến sao huyệt của gã bác sĩ, và giải cứu cô bạn Megan. Cả nhóm sau đó mò mẫm, đi vào những con đường dài như một mê cung. Thế nhưng chỉ được một đoạn, bọn họ nhanh chóng bị những sinh vật đáng sợ phát hiện và truy đuổi. 4 người vội bỏ chạy một mạch về phía trước, may mắn đã tạm thời cắt đuôi được bọn chúng. Thế nhưng chưa kịp vui mừng, từ trên mái nhà, gã sát nhân đeo mặt nạ bất ngờ lao xuống. 3 người trong nhóm quyết định ở lại cản đường, để Clover đi tìm cô bạn Megan. Cô gái đi một đoạn thì gặp lại Melanie, đứa em mất tích của mình. Biết rằng không thể giúp cô gái trở về như ban đầu, Clover bèn xông đến, đẩy Melanie vào một thanh sắt nhọn gần đó, khiến cơ thể cô ấy bị đâm xuyên qua và nhanh chóng tắt thở. Trong đó về phía đám bạn, đang bị gã sát nhân đeo mặt nạ tấn công liên tục. Họ hợp sức đẩy ngã hắn xuống sàn, sau đó dùng một chiếc búa tạ đập mạnh vào đầu gã sát nhân, khiến hắn nát bấy thành từng mảnh. Lúc này ở chỗ Clover đã tìm đến được phòng nghiên cứu của gã bác sĩ. Cô phát hiện Megan đang bị nhốt trong phòng cùng một con xác sống. Nó đang điên cuồng xông đến muốn giết chết cô bạn. Clover cố mở cửa nhưng nhận ra nó đã bị khóa. Không còn cách nào khác, cô phải bỏ mặc cô bạn ở lại và chạy đi tìm chìa khóa. Đi đến một căn phòng, Clover nhận ra đây chính là phòng điều khiển của tên bác sĩ Hill. Trên màn hình TV là những chiếc camera giám sát. Gần đó còn có một mảnh giấy, ghi thông tin bệnh nhân là Clover. Lúc này tên bác sĩ bất ngờ xuất hiện, còn thản nhiên cầm một ly cà phê nhâm nhi. Hắn bảo rằng chính Clover và em gái của cô là những người đặc biệt, từng mắc phải căn bệnh trầm cảm. Cả hai là chìa khóa để thị trấn này vận hành, và mỗi vòng lặp của nó đều luôn có người phải chết. Trong lúc gã bác sĩ đang luyên thuyên, Clover nhìn thấy nước từ mái nhà nhỏ xuống. Cô nghĩ ra kế hoạch, liền đưa ly cà phê của gã bác sĩ vào để hứng. Hắn ta vì không chú ý, nên đã thản nhiên cầm ly cà phê đưa lên miệng uống. Nhanh chóng nước nhiễm khuẩn đã xâm nhập vào cơ thể, khiến hắn ta nổ tung thành từng mảnh. Clover vội nhặt lấy chùm chìa khóa của tên bác sĩ, sau đó chạy qua giải cứu cho cô bạn Megan. Vừa kịp lúc trước khi con xác sống kia lao đến. Chiếc đồng hồ cát ở ngôi nhà lúc này đã chạy được hơn 2/3 thời gian. Đám xác sống xung quanh cũng nhanh chóng xuất hiện, truy đuổi hai cô gái. Bọn họ sau một lúc bỏ chạy bán sống bán chết, cuối cùng đã tìm thấy được lối ra dẫn lên mặt đất. 3 người còn lại trong nhóm nhìn thấy, vội chạy tới lôi cô gái lên, trước khi đám xác sống kia kịp đuổi đến. Chiếc đồng hồ lúc này cũng vừa rơi xuống những hạt cát cuối cùng. Bọn họ đã thành công vượt qua màn đêm, để đón lấy ánh nắng của ngày mới. 5 người sau đó nhanh chóng lên xe rời khỏi thị trấn đáng sợ, thế nhưng họ không biết rằng, bản thân vẫn chưa hề thoát khỏi vòng lặp. Bên dưới phòng nghiên cứu, màn hình camera chuyển cảnh sang một thị trấn khác phủ đầy băng tuyết, nơi chiếc xe của nhóm bạn vừa đặt chân đến, kèm theo đó là một giọng cười quen thuộc của gã bác sĩ. Số phận cho 5 người bạn sẽ thế nào? Hãy cùng chờ xem trong phần 2 sẽ ra mắt trong tương lai. Bộ phim đến đây cũng đã hết. Bạn có suy nghĩ gì sau khi xem? Hãy để lại bình luận bên dưới.
Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.